Các bạn, hôm nay mình sẽ làm slime bằng bột giặt Omo nha. Các bạn nhớ là phải làm bột giặt Omo mới thành nha. Giờ đầu tiên mình sẽ đổ hồ vô. Tao hả? Tao lấy đi dây hồ á. Đây mấy tay. Các bạn để hồ không vậy nha. Không được chứ nước, phải chết cà bông vô. Mình sẽ cho ít màu Doraemon nha. Nãy Doraemon hả? Doraemon đang chơi. Chế miếng nước vô. Khỏi chế. Cái đàn tiếp theo là mình phải pha nước với bột giặt Omo nha. Đây. Chút ra một ít. Đấy, như đây nha. Chế nước vô nha. Các bạn nhớ chế nước ít thôi. Đây là Chế vô. các bạn nhớ là cái này không cho nước, nhưng mà cái này sẽ pha với lại bột giặt Omo nha. Bây giờ sẽ pha nước tiếp. Rồi em sẽ đổ ít thôi. Đầu tiên các bạn đổ ít thôi nha. Uống nhiều. Bánh canh nó về đi. Phải lên. Bánh canh chứ phải cháo đâu. Chị ba chạy xuống. Nó đã hơi sờ sờ. Nếu mà thấy nó hơi sờ sờ thì các bạn cho thêm. Uống mẹ nè. Rồi lần cuối cùng là các bạn cho hết luôn nha. Bắt đầu nó thành một cục rồi nè. Không, chưa có hàng. Nè, với nước xin nước của đây. Chị gì những gớm đó Nhi ơi. Nhi đang quay gì vậy? Đi làm. Rồi mình sẽ chắc nước ra nha. Nó chắc nước qua vậy. Con làm game chơi. Nó sẽ được thành quả này nè. Tại vì làm bằng bột giặt Omo nên nó hơi có xà bông xíu. Đậu nguyên nè. Hồng cũng rất là đẹp nè. Cục chặt của em hả? Siêu làm. Chị ba làm game chơi ở đây. Cà bông ấm chơi lắm chị ba. Có bóc trở xuống. Chị ba làm tiếp đi. Cái ghế ra đây ngồi nè. Nhắc mình nè. Kết thúc video nha. Bye bye các bạn. Các bạn nhớ like, share, subscribe mình nha. Làm bên chơi nữa.